mùa đông nắng ở đâu? Mùa hè nắng ở nhà ta, mùa đông nắng đi đâu mất? Nắng ở xung quanh bình tích, ủ nước chè tươi cho bà. Bà nhấp một ngụm rồi khà, nắng trong nước chè chan chát, nắng vào quả cam nắng ngọt trong suốt mùa đông vườn em. Nắng lặn vào trong mùi thơm của trăm ngàn bông hoa cúc. Nắng thương chúng em giá rét nên nắng vào áo em dày. Nắng làm chúng em ấm tay mỗi lần chúng em nhúng nước. Thế mà nắng cũng sợ rét, nắng chui vào chân cùng em. Các bạn để ý mà xem, trong chăn bao nhiêu là nắng, mà nắng cũng hay làm nũng ở trong lòng mẹ rất nhiều. Mỗi lần ôm mẹ, mẹ yêu, em thấy ấm ơi là ấm.